Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thực hiện. Phương Huyền, Minh Quân xin gửi lời chào thân thương tới quý vị và các bạn. Một tuần trôi qua, chúng ta lại cùng gặp nhau chia sẻ những sáng tác do chính các bạn gửi về. Mỗi tuần chuyên trang văn học tuổi xanh mong sẽ nhận được thật nhiều sáng tác của các bạn. Mọi thư từ các bạn gửi về theo địa chỉ vanhoctuoixanh@gmail.com. Dưới mỗi bài viết các bạn đừng quên để lại đầy đủ thông tin cá nhân để chương trình tiện liên lạc nha. Cửa sổ văn học là nơi để chúng ta có thể chia sẻ đam mê viết lách của mình. Mong là chương trình sẽ lan tỏa đến khắp mọi miền. Các bạn nhớ khung giờ phát sóng của chương trình 7 giờ đến 8 giờ sáng Chủ nhật, 21 giờ đến 22 giờ tối thứ năm của tuần sau. Trang web của đài ở địa chỉ www.voh.com.vn. Chúng ta có thể nghe lại vào bất kỳ lúc nào. Và khi tải ứng dụng VOH Radio online về điện thoại di động của mình, chúng ta cũng dễ dàng theo dõi chương trình các bạn nhé. Hôm nay đến với cửa sổ văn học thì hơi trễ một tí xíu với mùa trung thu, nhưng mà mình vẫn hy vọng rằng cảm xúc của trung thu vẫn còn trong mỗi người, nên xin được mở đầu chương trình với bài viết Trung thu cô đơn của tác giả Trần Minh Tiến, một cây bút mới của Văn học Tuổi Xanh, bạn ở phường 2, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Mời các bạn chúng ta cùng nghe. Có lẽ màu vàng là biểu tượng của mùa thu, bởi những chiếc lá buồn chuyển màu để một lần được rong chơi thỏa thích, bay lang thang trước khi tìm về trái đất, hay tại bởi giặc nắng chiều phía chân trời luôn len lỏi trong tâm trí ai đó những lần chợt nhớ đến mùa thu. Những cơn gió đầu mùa kèm theo chút thoang thoảng lạnh dần trên gò má mang hương thu tràn đến mấy tầng không trung. Rồi cũng trên mấy tầng cao ấy, những cơn mưa ngâu lại núp bật núp tắt mà rủ nhẹ trước mắt người, chẳng thèm báo trước. Như chút thi vị của thời gian quyện hòa cùng không gian tôn vẽ nên mấy nét đặc trưng của mùa êm ái. Để ngày ấy thu chín dần, trên cao một quả ánh vàng tròn trịa mang màu trăng tỏa đi hiền lành dần khắp phố thị. Ánh sáng xa xôi ấy chẳng biết mệt mỏi vượt bao khoảng cách để được nối chân người. Khắp con phố mùa thu chật hẹp, bỏ quên tiếng ồn ào ngoài xa lộ, ai đó lặng lẽ bước đi giữa mùa thu. Trung thu đến rồi, chờ mãi mới đến trung thu. Nhưng chờ ư, chờ để làm gì? Chẳng còn bé để xách đèn lồng dạo quanh cùng bè bạn. Còn đâu những ngày thích thú bên ngọn nến gầy nhỏ xinh, để được ngồi ngắm ngọn nến cháy cho đến những tia sáng cuối cùng. Thật thú vị, ánh nến sáng lên trong veo từ đôi mắt bé nhỏ. Còn hiếu kỳ cùng vô vàn câu hỏi: tại sao ngọn nến cháy được vậy ba? Tại sao nó lại tắt? Tại sao trung thu lại chơi lồng đèn? Còn nhớ ngày đó, cứ đến mùa trung thu, ba lại tự tay làm lồng đèn cho con. Những chiếc lồng đèn đơn sơ từ lon sữa đặc, ba dùng dao khắc khắc dài đường dọc. Con tò mò, háo hức chờ đêm về để thắp nến cầm đèn vào chơi. Ánh nến xuyên qua khe nhỏ trước những cơn gió thu lại lập lòe muốn tắt. Con sợ nên cẩn thận đi chậm lại. Ánh sáng bé tí nhưng niềm vui thì to lớn vô cùng. Chiếc lồng đèn con chơi đôi ba ngày thì con dứt. Ngọn nến ấy cũng chỉ theo con mấy năm tuổi thơ rồi biến mất từ lúc nào. Con ngước mắt nhìn ngọn đèn led sáng lấp lánh, đủ màu sắc rực rỡ, mà chẳng hiểu sao con vẫn thấy không đẹp bằng ngọn nến ba thắp cho con. Mùa thu đến rồi đi, nhưng tuổi thơ sao đi mãi chẳng về. Trung thu con được nhận bánh, mà trong nhà hai đứa em cũng được nhận. Về thì ăn nhín lại xem thử sau một ngày của đứa nào còn nhiều hơn. Thường thì hay coi cái nào chở ăn trước, cái nào ngon ngon để đó từ từ ăn. Đến năm sau thì con lớn rồi không được nhận, hai đứa em hùng lại chia cho anh trai mấy cái ăn cho đỡ buồn. Chắc cũng từ đó mà con quên dần cái Tết Trung Thu. Chỉ mỗi chiếc bánh Trung Thu còn đây, nhưng chẳng còn ý nghĩa. Hương vị mùa thu xưa qua đi mất rồi, tìm lại có đâu dễ dàng. Con lớn rồi mùa thu cũng lớn theo, cũng chẳng thể nuôi nấng tuổi thơ con mãi được. Con muốn bay nhảy rong chơi, con hóa vàng để gió cuốn đi thật xa, thật xa. Cánh lá bé nhỏ năm nào giờ đã cuốn về nơi nào xa lắm, đố ai tìm được nơi nó mọc lên. Tuổi thơ con cũng xa chừng đó khoảng cách.
Đến lúc con cần nhớ lại cảm giác ngày xưa thì mùa thu lại qua mất rồi. Mùa thu này con cô đơn giữa phố thị hoa lệ. Một ngày sau mưa, con ngu ngơ ngước lên trời tìm sao. Mới ít hôm trước ánh trăng còn tròn trịa, thế mà giờ chỉ toàn là mây đen. Để những cơn gió lạnh vẫn vô tư vỗ về cho nỗi nhớ, một nỗi nhớ thật ngắn ngủi.